nước. Ăn cơm nha anh em. Giờ tôi pha bột cho bé tôi uống nha anh em.
Thì vệ sinh phát nha anh em. Mình sẽ nhau thật rồi nhưng anh vẫn chờ đợi. Những lúc Sài Gòn nha anh em. Chờ cơm chín tay miếng cơm nha anh em. Nhìn mây bay bay đến khu
còn nóng quá nha, uống từ từ thôi. Uống rồi, còn uống rồi. Đưa thuốc uống liền thôi nha anh em. Bạn sẽ thấy cực kỳ khó chịu khi bạn xài một con máy nó bị loạn cảm ứng nha. Bực mình lắm anh em. Ô dưng ra nhìn anh sang trốn phía sau tòa nhà, ngày trôi qua nhanh hay ngày còn chưa tới, ngày chờ đợi ai về đến đây đón em về. Nhìn anh sang trốn phía sau tòa nhà. Tiếp tục nha anh em, rửa mấy cái đồ. Ôm dưa ké nha anh em.
Xách nước rồi anh em. Vậy tôi cũng phải có tiền để tôi mua.
Ừ. Tiếp tục nha anh. Vậy là càng muốn xuống bụng chút no, anh no sang bụng ngủ rồi cái tập tôi thiệt ấy. Giờ mà vô nằm là tôi ngủ, chứ mà tôi nhào chút nữa tới tầm 9-10 giờ tôi ngủ cũng được nữa, 1-2 giờ sáng tôi ngủ.